Những nỗi khổ cần nhìn thấu để vượt qua. 1. Không vượt qua thất bại. Thất bại là chuyện thường tình. Có mấy ai trong đời chưa từng thất bại. Nhưng nếu thất bại mà lại gục ngã, không thể đứng dậy được, thì phần đời còn lại có lẽ chỉ là những lời than trách mà thôi. Những người thành đạt nhất thường chính là những người vấp ngã nhiều nhất. Điều quan trọng là bạn biết cách đứng dậy sau vấp ngã. Đừng cứ nằm mãi ở nơi đó than thân trách phận. Bạn đang đợi ai đến giang tay cứu giúp đây? Cuộc đời bạn là do chính bạn quyết định. Đi con đường nào cũng là do chính bạn chọn. Nếu không biết đứng dậy sau khi vấp ngã, thì cũng đừng hy vọng đi cho tốt quãng đời phía trước vốn đầy hứa hẹn. 2. Không nhìn thấu chính mình. Không nhìn thấy được bản thân mình lạc trong vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương của mình sau mỗi lần tranh đấu, không nhìn thấy nơi yên tĩnh ở phía sau sự náo nhiệt vô vị, chính là những nỗi khổ lớn của đời người. Người ta cứ tưởng bản thân mình hiểu mình rõ nhất, thực ra là hoàn toàn trái lại. Nhìn thấu phần sâu thẳm nhất của tâm hồn mình vốn là điều khó khăn nhất. Trong những bão giông cuộc đời, có nhiều điều khiến bạn không thể nhìn thấy hoàn cảnh của chính mình, không nhìn thấy được bản thân đang lạc vào một vòng luẩn quẩn, không thấy vết thương sau mỗi lần tranh đấu, không thấy nơi yên bình phía sau sự phồn hoa tấp nập. Bạn cũng không thể nhìn thấy đường về sau cả một kiếp nhân sinh mỏi mòn mệt mỏi, không thấy được niềm vui sau những nỗi buồn, không thấy được tấm chân tình giữa biển người xa lạ bao la. 3. Tiếc nuối quá khứ. Nếu cứ mãi miết sống trong những tiếc nuối, luyến tiếc sự ưu việt của bản thân trong quá khứ, luyến tiếc những sự việc không tới nơi tới chốn đã từng làm, luyến tiếc những hư vinh, những tiếng vỗ tay đắc thắng, thì cả đời ta sẽ dằn vặt không yên. Người ta rất dễ bị quá khứ đeo đuổi, nhất là khi nhìn lại những ngày tươi đẹp từng có. Ta luyến tiếc kỷ niệm, dù kỷ niệm chỉ còn như sương khói, luyến tiếc những điều chưa thể làm, dù chẳng còn cơ hội. Ta luyến tiếc danh tiếng, những tiếng vỗ tay đắc thắng, dù tất cả chỉ là hư vinh. Sống trong luyến tiếc, cả đời sẽ không yên. Ngày hôm qua chỉ là một cơn mưa, mưa mãi rồi cũng tạnh. Ngày hôm qua cũng chỉ là một cuốn phim, xem qua rồi cũng hết. Còn luyến lưu quá khứ nghĩa là còn sống một ngày day dứt. Rất nhiều khi bạn phải chấp nhận rằng có những thứ không thể vãn hồi, có những chuyện không thể thay đổi, có những lời nói ra rồi không thể thu lại. Mãi luyến tiếc quá khứ chính là phủ một lớp mây mù ảm đạm lên chính hiện tại và tương lai của bạn. 4. Không biết buông bỏ. Không buông bỏ được những người và sự việc đã đi xa, không vứt bỏ được những mặc cảm về tội lỗi trong quá khứ, cũng giống như mang theo tảng đá khi đi đường dài vạn dặm vậy. Thật khổ, thật mệt. Buông bỏ ở đây không chỉ là buông bỏ vật chất, bạc tiền, mà còn là buông bỏ cái tâm sầu não, phiền muộn. Nếu bạn không thể buông bỏ được chúng, những loại nghi tâm ấy dần dần sẽ đầu độc tâm hồn bạn, khiến bạn chẳng có ngày nào yên bình. Buông bỏ cũng là cách Phật dạy để con người có thể rũ sạch trần ai, trở về với bản tính thuần hậu, lương thiện nhất của mình. Như đã nói, không thể buông xả cũng giống như người lữ hành đi đường vạn dặm mà lưng vẫn cố cõng cả một tảng đá nặng. Làm sao bạn có thể đi đến đích cuộc đời nếu cứ chấp nhất, cứ đem những gánh nặng, những ràng buộc kia? Cuộc đời không là bể khổ, chính ta tạo khổ cho mình. Chỉ khi cái nhìn đổi chỗ, tâm hồn rạng ánh quang minh. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả.
phải có trang này, trang kia, thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Đôi khi tỉnh giữa đời mơ, để tâm tỏ ngộ bến bờ thực hư. Đôi khi biết trải lòng từ, sống với bây chừ hạnh phúc nơi đây. Xin sống nửa đời về sau. 1. Nửa đời về sau, hãy học được cách trầm tĩnh. Có đôi khi bị người khác hiểu lầm, ta đừng tranh luận. Trong cuộc sống có rất nhiều chuyện đúng sai khó có thể nói rõ ràng. Thậm chí căn bản là không có hoàn toàn đúng hay hoàn toàn sai. 2. Nửa đời về sau, hãy học cách cúi mình. Bạn bất đồng ý kiến với con cái, nói chuyện mâu thuẫn với bạn bè, những điều này cũng không sao cả. Bạn có thể làm công việc nhà nào đó như lau nhà, giặt giũ. Trong lúc lao động, bạn sẽ nhận ra tâm trạng và suy nghĩ của mình dần lắng xuống. 3. Nửa đời về sau, hãy đừng cảm thấy hối hận. Cuộc đời là một con đường dài với vô số ngã rẽ, và ta luôn phải lựa chọn không ngừng. Không có cơ hội nào lặp lại. Lựa chọn rồi thì đừng hối hận. Có khi do duyên, do nghiệp đã thôi thúc khiến mình đã chọn lựa và gắn bó với những gì mình đã chọn. 4. Nửa đời về sau, hãy giữ gìn sự đơn thuần. Suy nghĩ quá nhiều chỉ khiến cho cuộc sống thêm phức tạp. Sống đơn thuần thật ra chính là một ân huệ mà trời cao ban cho chúng ta. Hãy biết cảm nhận mùi thơm của đồ ăn, nhận ra niềm vui của vận động, cùng bạn bè vui vẻ chuyện trò. 5. Nửa đời về sau, hãy trở nên bình thản. Con người đến độ tuổi nào đó tự nhiên không còn thích những gì ồn ào náo nhiệt. Tâm thái bình thản giúp cơ thể khỏe mạnh, kéo dài tuổi thọ. Không quan trọng đời sống vật chất của ta dư dả hay bần cùng, chỉ cần nội tâm bình thản, chính là ta đang sống một cuộc đời hạnh phúc. 6. Nửa đời về sau, đôi lúc hãy ngờ nghệch một chút. Có những chuyện cần hờ hững thì hờ hững. Điều gì không làm rõ được thì không cần làm rõ. Người nào cần lướt qua thì cứ lướt qua. Nếu chỉ biết nhớ không biết quên, chỉ biết tính toán mà không biết cho qua, chỉ biết khôn khéo mà lại không biết vụng về,
thì cuộc sống của chúng ta sẽ luôn nặng nề, phiền não. 8. Nửa đời về sau, hãy thỉnh thoảng buông xả bản thân. Mỗi ngày ăn trái cây, rau quả, thực phẩm lành mạnh. Đừng cố thỏa mãn những thèm muốn ăn uống. Vì thân thể phì nhiêu trong tuổi xế chiều thì ta sẽ đi đứng nặng nhọc biết bao nhiêu. Tuy nhiên, cũng không nên quá gò ép bản thân mình trong chuyện ăn uống. Thưởng thức mọi hương vị của cuộc sống trong sự chừng mực, ta sẽ thấy tâm hồn và thể xác thanh tao hơn. 8. Nửa đời về sau, hãy thường xuyên chúc phúc cho người khác. Chúng ta đối đãi với người khác thế nào, họ cũng sẽ đối đãi với ta như vậy. Cho nên, hãy thường xuyên chúc phúc cho bạn bè, con cháu của mình. Thậm chí với cả người xa lạ, ta cũng đừng tiếc một lời chúc phúc. Khi bạn làm cho người khác vui vẻ, bạn sẽ nhận ra rằng mình còn được dâng lên trong lòng dào dạt những niềm vui. Thời gian chẳng đợi ai đâu. Làm gì tốt được cho nhau thì làm. Cho là buông xả lòng tham. Nguyện cầu hạnh phúc, bình an khắp cùng. Cội nguồn của hạnh phúc là cách ta nghĩ về con người và những sự việc trong đời. Hãy rèn luyện những cách nghĩ sau đây để gây dựng một đời sống an nhiên dài lâu. Trong đời, ta khó tránh khỏi việc bị người khác phán xét và chế nhạo những khuyết điểm của mình. Thay vì rước lấy khó chịu vào người, chúng ta có thể học cách tự cười vào những điểm không hoàn hảo của bản thân. Đó là cách thể hiện việc bạn tự tin với sự không hoàn hảo một cách hoàn hảo của mình. Biết thừa nhận mình thì mới dễ dàng tiến bộ được. Việc bạn và người khác không đồng quan điểm là một việc bình thường. Bạn không cần phải thay đổi nếu như quan điểm của mình không giống với bất kỳ ai. Chỉ cần bạn sống không hại mình, hại người, không hổ thẹn với lương tâm là được rồi. Có những người được cuộc đời ưu ái hơn nhiều người khác. Đây không phải là lỗi của bất kỳ ai. Chúng ta buộc phải chấp nhận điều chẳng dễ gì chấp nhận này, rằng cuộc sống vốn dĩ không công bằng. Bạn cứ cố gắng phấn đấu từng ngày hướng đến mục tiêu của mình. Nếu không đến được đích mình muốn, thì ít nhất bạn cũng đã tiến đến điểm xa hơn chỗ bạn đã từng đứng. Bạn cũng nên biết rằng bạn sẽ không bao giờ có được mọi thứ mà mình muốn. Trong mỗi giai đoạn cuộc đời, bạn sẽ tha thiết muốn một hay vài điều gì đó. Ngay cả khi bạn đã có cái mình muốn rồi, bạn sẽ lại muốn có thêm cái khác. Điều quan trọng là bạn cần học được cách hài lòng với những gì mình đang có để bớt cảm thấy căng thẳng. Mỗi ngày, chúng ta đều phải lựa chọn những việc nào nên làm và không nên làm. Hãy cân nhắc trước khi đưa ra sự lựa chọn để tránh lãng phí thời gian vào những việc không đáng. Cái gì cũng có hai mặt, cho nên đừng vội tin vào những câu chuyện chỉ được kể từ một phía. Đừng để những hình ảnh hào nhoáng trên mạng xã hội dắt mũi bạn. Hãy tìm hiểu mọi thứ thật kỹ càng trước khi đặt niềm tin. Có thể những người chọn cách sống lương lẹo sẽ đạt được nhiều thành tựu nhanh chóng hơn, nhưng mà những ai chọn làm người tốt thì mới có thể đi đường dài. Hãy là một người tốt cho dù bạn có bị cuộc đời đối xử tệ bạc đến đâu đi chăng nữa. Đơn giản là vì làm người tốt trước hết giúp chúng ta có thể có một giấc ngủ ngon, vì không phải lo lắng bất kỳ chuyện xấu nào của mình chẳng may bị phát giác. Nếu như bạn trông chờ người khác đem đến hạnh phúc cho mình, thì hãy yên tâm là bạn sẽ phải thất vọng dài dài. Hãy yêu thương cuộc đời và con người mà lòng không chờ đợi sự gì cả. Như thế thì bạn sẽ luôn được thanh thản. Có người đứng giữa đôi bờ, bao lần tự hỏi biết giờ về đâu. Quay qua ngó lại bạc đầu, ngập ngừng bệnh rịnh chìm sâu giữa đời. Đôi dòng kẻ ngược người xuôi, đôi bờ lận đận,
tới lui muộn phiền. Tay này muốn vịn cửa thiền, tay kia dệt mộng trần duyên sa đà. Lên rừng nhớ tưởng phồn hoa, ngồi nơi phố mộng trăng ngà đầu non. Lắm khi gối mỏi chân mòn, mà hồn chưa mỏi, đời còn say mê. Mắt vừa hướng tới nẻo mây, vội che khuất bởi bàn tay nhân tình. Dùng dằng trong chốn tử sinh, khi ni lúc nọ hỏi mình về mô. Dưới lòng nôi một nắm mồ, biết rồi sao vẫn lững lơ nẻo về. Cây si với cội bồ đề, nghiêng đôi bóng đổ nặng nề cõi đêm. Chợt vô thường đến gọi tên, chỉ còn dư lệ trên miền ăn năn. Xưa kia nếu chẳng dùng dằng, biết đâu thoát cuộc nhọc nhằn tử sinh. Trầm luân vì nợ thế tình, mong manh hồn nhỏ gặp ghềnh sông mê. Thái độ trước biến cố. Vì sao con trai mềm yếu lại có thể tạo ra trân châu? Khi một hạt cát lọt vào trong con trai, dù cảm thấy rất khó chịu, nhưng nó không thể đẩy hạt cát ra ngoài. Đối diện với nỗi đau ấy, con trai không một lời oán trách, mà chỉ dùng dinh dưỡng trong cơ thể bao bọc lấy hạt cát, từng lớp một. Dần dần, từ chỗ là một nỗi đau xót, hạt cát ấy trở thành một viên minh châu mỹ lệ. Và vì sao ngựa hoang mạnh mẽ lại bị khuất phục bởi con dơi bé nhỏ? Khi bị dơi hút máu, ngựa hoang cảm thấy rất khó chịu, nhưng không thể đuổi dơi đi. Ngựa hoang giận dữ chạy nhảy cuồng loạn đến mức kiệt sức chết. Các nhà khoa học phát hiện ra rằng lượng máu bị dơi hút không đủ khiến ngựa chết. Nó chết là do quá phẫn nộ và chạy một cách điên cuồng. Cuộc sống luôn chứa đầy ẩn số. Thông thường, những chuyện không như ý ta lại thường chiếm tới 7-8 phần. Khi gặp chuyện không như ý, nên chăng ta hãy nghĩ về chuyện trai ngọc và ngựa hoang. Thái độ sống và cái nhìn minh triết về hoàn cảnh giúp con người xoay chuyển và tháo gỡ được mọi vấn đề. Sự trưởng thành tâm thức của một con người được đánh giá qua cách người đó đối diện và giải quyết những vấn đề gặp phải trong đời sống. Hãy sống sao không thẹn với lòng, dẫu người cô phụ bước sang sông. Dù hoa kia chẳng vì ta nở, chờ mong chi suối chảy ngược dòng. Hãy sống cho tròn vẹn kiếp người, vui buồn thành bại cũng qua thôi. Xuân xôn xao lá chờ thu rụng, sống để thương cùng, sống thảnh thơi. Người thật tâm tu đạo thì không nên sợ gặp khốn cảnh, vì chính khốn khó mới có thể rèn luyện tâm tính, nâng cao tâm thức và giúp trí tuệ bạn tăng trưởng. Chân chính tu hành chính là tu ngay trong cuộc sống hàng ngày. Nếu bạn dùng tấm lòng rộng lượng dung nạp hết thảy, bao dung hết thảy, bạn sẽ không có việc gì là nghĩ không thông. Bạn sẽ xem hết thảy mọi người là người tốt, xem hết thảy sự tình, hoàn cảnh gặp phải đều là chuyện tốt. Đây không phải là những lý thuyết suông mà đã có thực tế chứng minh. Hãy nhớ kỹ câu nghiêm khắc đối với bản thân, rộng rãi đối với người khác. Tức là khi mình mắc lỗi sai thì hãy nghiêm khắc tự kiểm điểm. Khi người khác mắc lỗi sai thì mình đừng quá khắt khe trách cứ họ. Việc xử thế cũng như vậy. Hãy đối tốt với lãnh đạo, đồng nghiệp, cấp dưới và mọi người nói chung. Làm được như vậy thì hiềm hận giữa bạn và người tự nhiên theo tâm lượng của bạn mà ít đi. Chúng ta thường nói rằng quy luật của vũ trụ là bất biến. Nhiều người thường quên đi sự tĩnh tại. Đã vậy, còn cố hết sức làm tiêu hao chính mình mà không suy nghĩ xem nguồn gốc con người từ đâu mà đến. Chúng ta từ trạng thái tĩnh mà sinh ra, từ không không mà đến. Vì sao ta bận rộn cả ngày, đến đêm lại thấy buồn ngủ? Là vì con người cần trạng thái tĩnh, đầu óc không thể không nghỉ ngơi. Khi phải xử lý một chuyện phức tạp, khó khăn đến mức tưởng không giải quyết được, điều trước tiên ta cần làm là buông tâm xuống, tĩnh tại lại, không suy nghĩ gì hết. Lúc ấy,
bỗng nhiên từ trong tư tưởng ta sẽ xuất ra một giải pháp khả thi. Đây chính là tác dụng của tỉnh. Nếu gặp việc quá khó, bạn càng suy nghĩ thì càng làm cho đầu óc bức bách thêm. Các dây thần kinh đều căng lên. Cuối cùng bạn không chết cũng bị bệnh. Thế gian như một tấm gương. Nếu mặt mày ta nhăn nhó, bóng hình trong gương cau có, lỗi đó đâu phải là gương. Cuộc đời là một tấm gương, cười, bóng trong gương cười lại. Vì thế chớ nên ngần ngại, nhìn ai gửi nụ cười hiền. Thế gian lắm nỗi muộn phiền, nếu lau gương lòng cho sáng, sẽ thấy đời luôn tỏ ràng, dù ngoài kia vẫn mù sương. Mọi người là một tấm gương, bài học hằng luôn phản chiếu. Nếu lòng có thương và hiểu, đời vi diệu ngát hương hoa. Có một người nọ có thói quen mỗi khi cầm tờ báo là mở xem những trang cáo phó chia buồn trước nhất. Anh đọc rất chăm chú những cáo phó, dù nhiều khi chẳng hề quen biết người đã mất. Có người bạn thắc mắc về thói quen kỳ lạ này. Anh ta trả lời: tôi chăm chú đọc vì muốn gửi lời cảm ơn đến những người này đó thôi. Người bạn trợn mắt ngạc nhiên nói: tôi chẳng hiểu gì cả. Anh cảm ơn những người đã chết mà lại toàn người anh chưa hề quen biết ư? Đầu của anh có vấn đề gì không vậy? Người nọ thông thả trả lời: đúng vậy. Tôi trân trọng cảm ơn họ vì sự ra đi của họ đã nhắc nhở tôi đừng quên rằng kiếp người vốn vô thường. Cái chết có thể đến bất chợt, nào ai hề hay biết. Lúc còn sống, có lẽ những người này cũng có nhiều ước mơ, nhiều toan tính, những tranh giành hơn thua, những vui buồn ganh ghét. Bây giờ họ trở thành những cái xác vô tri, chờ đem hỏa táng hoặc vùi sâu trong lòng đất lạnh. Họ đem chính sinh mạng của mình để nhắc tôi bài học lớn trong cuộc đời. Như vậy, chẳng lẽ không đáng được nhận một lời cảm ơn hay sao? Lần nọ một người hỏi đất: đất sống với nhau thế nào? Chúng tôi bao hàm chấp nhận, tô bồi xây đắp cho nhau. Lần kia người hỏi rừng cây: cây sống làm sao với bạn? Chúng tôi vui mộc sum vầy, chở che nhau cùng hoạn nạn. Người hỏi mây trời phiêu lãng: thế nào bay lượn cùng nhau? Chúng tôi lòng không giới hạn, tan vào nhau thuở ban đầu. Rồi người hỏi thầm lá cỏ: chung sống bạn bè ra sao? Mặt đất đang xen nương tựa, chia từng sương nắng gửi trao. Hỏi dòng sông xuôi năm tháng: thế nào nước nhịp nhàng trôi? Chúng tôi quyện hòa nhau chảy, dù khi sóng dập gió dội. Rồi người gạn hỏi từng người: với nhau thế nào ta sống? Không ai một tiếng trả lời, những pho tượng cười di động. Đời còn dẫm nhau mà sống, người còn nặng những niềm riêng. Vì ngỡ kiếp đời miên viện, tình người đạo đức xô nghiêng. Người về thương người nhỏ lệ, cúi mình lạy khắp thiên nhiên. Làm người, tiết kiệm một chút thì được, nhưng đừng quá toan tính với tiền bạc. Ai có thói quen đánh giá người khác qua đồng tiền thì sớm muộn gì cũng trở thành nô lệ của đồng tiền. Làm người, lười biếng một chút thì được, nhưng đừng bao giờ suốt ngày nhếch nhác. Việc cần làm nên cố gắng làm cho trọn vẹn, nên có tâm cống hiến một chút để không làm loài tầm gửi đeo bám xã hội. Làm người, tham vọng một chút cũng được, nhưng nhất định đừng quá ngang tàn, đừng để dã tâm biến mình thành ác quỷ. Làm người, thông minh một chút thì tốt, nhưng nhất định đừng tự cho mình là khôn lanh, còn người đời ngốc nghếch cả. Nếu không, thế giới này chỉ có một kẻ ngây ngô, đó chính là bạn. Làm người, khoan dung một chút thì tốt, nhưng đừng để người khác xem thường, lợi dụng sự khoan dung của mình mà tiếp tục phạm lỗi. Dù thế nào, ta cũng nên giữ lấy quy tắc
và sự tự tôn riêng. Làm người, khờ khạo một chút để hạnh phúc hơn là thông minh quá rồi mệt mỏi vì tham vọng của tự thân. Làm người, ngốc nghếch một chút thì có thể thản nhiên đối đãi sự tình. Có câu rằng, kẻ ngốc có phúc của kẻ ngốc. Khờ khạo một chút không có nghĩa ta có chỉ số thông minh thấp hoặc chậm hiểu, mà là đối với nhân sinh có một phần thấu hiểu, một phần thản nhiên. Cơ hội tới, họ sẽ gắng sức tranh thủ làm cho thật tốt. Đối với những thứ không thể đạt được, họ có thể mỉm cười cho qua. Tình cảm nào không thể với tới được, họ buông bỏ nhẹ nhàng. Những người ngốc nghếch như vậy, lòng dạ sẽ rộng rãi, dễ dàng thỏa mãn, tâm tình khoáng đạt. Làm người, ngốc nghếch một chút, không đi so đo với người khác, thì cuộc sống càng tự tại. Làm người, ngốc nghếch một chút, thực ra vẫn tốt hơn. Quá tính toán sẽ làm mệt chính mình. Với người tham món lợi nhỏ, người ngốc nghếch không ngại nhượng bộ vài phần. Với người ham sĩ diện bề ngoài, người ngốc nghếch không ngại khen ngợi vài câu. Với những người thích a vua nịnh hót, người ngốc nghếch sẽ yên lặng rời xa, không để ý tới nữa. Không phải họ không nhìn thấu thói xấu ấy, mà là không muốn nói ra. Người ngốc nghếch thường có thể bao dung và thông cảm với nỗi lòng của người khác. Hạnh phúc kỳ thực rất giản đơn, chỉ cần hiểu được khi nào nên tiến, nên thoái. Không tranh giành là một loại trí tuệ, cũng là một loại từ bi. Buông tha chính mình cũng là buông tha người khác. Làm người, ngốc một chút, kỳ thực cũng không có gì là thiệt thòi. Không yêu cầu quá nhiều đối với thân nhân thì gia đình sẽ hòa thuận. Không tranh chấp quá nhiều với người yêu thì tình cảm sẽ bền lâu, hạnh phúc. Không tính toán chi ly với bạn bè thì tình bạn càng thêm vững chắc. Làm người, ngốc một chút, học cách khiến cuộc sống của mình trở nên vui vẻ, không nóng vội mưu cầu, không so đo quá nhiều. Xưa nay có bao nhiêu người thông minh quá lại bị thông minh hại. Từ nay trở đi là một người khờ khạo, ngốc nghếch, không để những sự tình thế tục làm phiền lòng. Như vậy mới có thể bình thản giữa cuộc đời, mới đạt được cảnh giới thông dong tự tại. Không thể xin bốn mùa, đất trời ngưng lặng gió, mong mình nhẫn nhục có, chịu gió đời an nhiên. Không thể xin bình yên giữa dòng đời sao động, chính mình không cuồng vọng, trên sóng ngồi nhẹ tên. Người biết cách đối diện. Cuộc đời ví như một vở kịch mà mỗi người phải luân phiên diễn rất nhiều vai. Từ vai con cái, anh chị em, người bạn đời đến cương vị làm bố mẹ. Hiểu rõ từng vai trò và linh hoạt dùng những tâm thế khác nhau để sống với những thân phận khác nhau sẽ khiến cho cuộc đời của bạn nhẹ nhàng hơn, dễ mở đường chào đón niềm vui và hạnh phúc hơn. 1. Đối diện với bố mẹ, hãy mở rộng tấm lòng. Bố mẹ đã cho chúng ta sự sống, mãi mãi là người quan tâm, yêu thương chúng ta vô điều kiện nhất. Đừng bực bội với tuổi già hoặc tính hay càu nhàu của bố mẹ. Hãy tâm sự với bố mẹ những phiền não trong lòng bạn, rồi bạn sẽ nhận ra rằng kinh nghiệm sống và những lời khuyên của họ sẽ giúp bạn mở rộng tầm nhìn. 2. Đối diện với con cái, đừng đóng khung trong luật lệ. Với bậc làm bố mẹ, sự uy nghiêm và yêu thương phải song hành mới nuôi dạy con hiệu quả. Đối với những hành vi xấu của con, bạn kiên quyết nói không. Nhưng mặt khác, bạn cần trò chuyện với con một cách bình đẳng. Hãy để con có sự lựa chọn, chứ không phải lúc nào cũng tuân theo khuôn khổ cứng nhắc mà ta đặt ra. Chẳng hạn câu nói, bây giờ con đi ngủ hay 10 phút nữa mới ngủ, sẽ hiệu quả hơn câu mệnh lệnh, bố, mẹ, bảo đi ngủ ngay. 3. Đối diện với bạn đời, hãy thể hiện sự yếu đuối. Gia đình không phải là nơi tranh cao thấp, quyền lực, cũng không phải là cái thùng rác để trút mọi buồn bực. Mái ấm cần được vun đắp
bằng tình cảm dịu dàng và thái độ tôn trọng nhau. Khi bạn mệt, hãy thể hiện sự yếu đuối trước nửa kia. Hãy chia sẻ áp lực, uất ức của bạn để nửa kia biết rằng bạn cần được thấu hiểu và an ủi. Làm được như thế, cả hai sẽ ngày càng quan tâm, yêu thương nhau. 4. Đối với công việc, hãy chấp nhận thử thách. Làm việc là một vai trò mang tính chất lý tính, trưởng thành. Vì vậy, chúng ta không thể lựa chọn nhiệm vụ, công việc theo sự yêu ghét của bản thân. Ở môi trường làm việc nào, mỗi người đều cần phải chấp nhận khó khăn, sẵn sàng học hỏi, cầu tiến, dung hòa với mọi người và rèn luyện mình ngày càng tốt hơn. 5. Đối với bạn bè, hãy thả lỏng hoàn toàn. Mỗi chúng ta đều có vài người bạn thân thiết. Trước mặt họ, bạn không cần phải che đậy những muộn phiền của mình hay giả vờ mạnh mẽ. Những lúc tâm trạng không vui hoặc gặp khó khăn, hãy hẹn gặp vài người bạn hoặc gọi điện thoại trò chuyện. Chia sẻ với nhau những nỗi vui buồn trong cuộc sống sẽ giúp cho hai bên tăng thêm cảm giác được quan tâm và ủng hộ. 6. Đối với chính mình, hãy tháo mặt nạ ra. Trong lòng mỗi người đều có chỗ yếu đuối. Nếu nội tâm của bạn không được bạn quan tâm, thì sự vui vẻ cũng chỉ là vẻ bề ngoài mà thôi. Quan tâm và yêu bản thân chính là sự tiếp sức cho tâm hồn. Khi bạn mệt mỏi, phiền muộn, thay vì cố gắng gượng cười với mọi người, hãy tự cho mình một khoảng lặng tạm thời. Hãy tháo mặt nạ ra để tĩnh tâm lại. Bỗng nhiên ta gặp lại mình giữa dòng hư thực bồng bềnh nhân gian, như bình minh gặp hôn hoàng, như hoàng hôn chợt ngỡ ngàng bình minh. Hãy sống như Đức Phật, người không sở hữu bất cứ thứ gì, nhưng có thể sử dụng tất cả mọi thứ. Hãy thưởng thức, chứ đừng cố chiếm hữu. Ai cũng biết một điều đơn giản rằng, khi đến và rời khỏi thế gian này, ta chỉ có hai bàn tay trắng. Vậy tại sao phải cố tìm cách chiếm giữ tất cả cho riêng mình, những thứ chưa bao giờ thuộc về mình? Tấm thân ta là vật thân thiết nhất, ta đi đâu cũng kè kè nó. Ấy thế mà Phật bảo, nó không là của ông, huống hồ là những thứ ngoại thân. Thế sao ta mãi lao tâm khổ tứ, mãi tạo nghiệp trầm luân làm chi? Sen kia không tách khỏi bùn, giữa bùn sen vẫn vô cùng ngát hương. Sống trong thế sự mù sương, dù đời vạn nẻo, một đường ta đi. Trong trí tuệ có từ bi, từ bi phải có tuệ tri dắt dìu. Tùy duyên sống với mọi điều, khéo đưa thuyền lướt thủy triều sang sông. Hiểu thì sống thật thông dong. Những hạt giống trên cánh đồng tâm. Một người sống có vui vẻ hay không, hạnh phúc hay không, then chốt là nằm ở tâm, chứ không phải là thân thể, không phải những thứ được và mất mỗi ngày. Quyết định tâm trạng của chúng ta vốn không phải là người khác, mà là chính bản thân chúng ta. Tâm của mỗi một người tựa như một cánh đồng. Gieo nhân lành sẽ thu được quả lành, gieo nhân xấu sẽ thu được quả xấu. Nếu bạn có thể vui vẻ mà sống trọn mỗi ngày, khiến cho sinh mệnh của bạn tự nhiên khỏe mạnh, giống như cây cỏ ngoài đồng, hoặc tỏa hương, nở rộ giống như những đóa hoa, thế thì toàn bộ giới tự nhiên sẽ chúc mừng bạn. Đúng là như vậy, bởi vì vui vẻ có thể khiến con người ta trở nên duyên dáng xinh đẹp, còn thù hận, oán trách, đau khổ lại chỉ có thể khiến con người ta trở nên xấu xí hơn mà thôi. Tướng do tâm sinh, nụ cười chính là một mặt gương sáng của tâm hồn, chiếu rọi hết thảy hạt giống được gieo trồng trong tâm. Nếu trong tâm bạn có hạt giống vui vẻ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nụ cười. Nếu trong tâm bạn có hạt giống đau khổ, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi đau thương. Nếu trong tâm bạn có hạt giống trách móc, thế thì quả được trổ ra nhất định là nỗi oán hận.
Nếu trong tâm bạn chứa đầy hạt giống tình thương, thế thì quả được trổ ra nhất định là lòng khoan dung. Nếu trong tâm bạn có tà ác, thế thì quả được trổ ra nhất định là sự sa ngã trụy lạc. Có câu nói, chúng ta không thể thay đổi được thời tiết, nhưng có thể thay đổi được tâm trạng của mình. Bạn không cần phải cảm thấy phiền não bởi trời lúc nào cũng mưa. Bởi vì trời mưa, chúng ta có thể không cần phải đi tránh nắng. Bạn cũng không cần phải lo lắng bởi cái nắng cháy da. Bởi vì ánh mặt trời sáng rực sẽ không khiến bạn dẫm phải vũng bùn lầy. Ai càng hướng đến vị tha, càng nghe an lạc nở hoa trong lòng. Ai càng vị kỷ đèo bồng, bất an phiền não, lòng vòng khổ đau. Lắng lòng mà nhận thức sâu, chính ta không có lấy đâu của mình. Ngõ quanh khắp chốn hữu tình, hiểu rồi thương gửi, ánh nhìn cảm thông. Bốn bề Nam Bắc Tây Đông, là bà con cả, đời không kẻ thù. Những món quà vô giá chẳng cần mua. Có những món quà bạn không cần phải mua, nhưng lại vô cùng ý nghĩa và có giá trị lớn lao khi bạn trao tặng cho bạn bè, người thân và cho cả chính mình. Món quà của sự lắng nghe. Hãy thật sự lắng nghe, chia sẻ những nỗi đau, tâm sự vui buồn cùng người khác. Hãy lắng nghe không chỉ bằng đôi tai mà còn bằng tất cả tấm lòng. Món quà của sự quan tâm. Hãy dành thời gian quan tâm đến người thân, bạn bè, đồng nghiệp. Hãy xem những vấn đề của họ như là của chính bạn. Hãy để mọi người cảm nhận tình cảm của bạn qua những hành động bạn thể hiện hàng ngày. Món quà từ những nụ cười. Nụ cười là ngôn ngữ không lời nhưng có khả năng lan tỏa sức mạnh đến người khác nhanh nhất. Một nụ cười làm niềm vui nhân đôi, làm nỗi buồn trở nên nhẹ bẫng. Hãy trao tặng nụ cười cho tất cả những người xung quanh. Món quà của những lời khen tặng. Những lời khen ngợi giản đơn, chân thành như: hôm nay trông bạn rất rạng rỡ, bạn làm việc đó rất tốt, bữa ăn hôm nay thật tuyệt vời, sẽ làm người khác thêm phần vui vẻ, phấn chấn. Món quà của sự sáng tạo. Mỗi ngày hãy thực hiện một điều bất ngờ nho nhỏ cho bạn bè và gia đình. Chắc chắn bạn cũng sẽ nhận được những điều bất ngờ, thú vị từ họ. Món quà của sự tĩnh lặng. Là những khoảnh khắc bạn thực sự chỉ muốn yên lặng một mình. Hãy trân trọng thời khắc quý báu này và trao món quà của sự tĩnh lặng cho người khác đúng lúc. Món quà của sự tri ân. Lời đơn giản nhất để bày tỏ lòng biết ơn đối với sự quan tâm, chia sẻ của người khác chính là xin cảm ơn, kèm một nụ cười chân thành. Trên đây là những món quà vô giá có thể mang lại niềm vui cho cả người nhận lẫn người trao. Lòng như nắng trải đều không một phía, hồn như mưa, mưa khắp cả ngàn phương. Tình như gió tỏa về muôn vạn hướng, sống như là không cố chấp yêu thương. Mỗi ngày chúng ta phải đối diện với bao nhiêu những điều không vừa ý, những bực bội và những tình huống vượt quá tầm kiểm soát của ta. Không phải lúc nào ta cũng có thể ngăn chặn những điều không như ý. Thế nên tốt hơn ta nên học cách làm quen với chúng và dần vui vẻ chấp nhận chúng. Hãy học cách để có thêm lòng kiên nhẫn, khoan dung và độ lượng. Hãy cố gắng nhìn nhận bản thân và mọi người bằng đôi mắt thân thiện, nhẹ nhàng hơn. Cũng đừng nên quá lo lắng khi bị thất bại. Hãy để quá khứ lại phía sau để có thể hoàn toàn tập trung vào giây phút hiện tại. Không cần khơi gợi những ký ức không vui rồi lấp vùi chính mình trong đó. Hãy học cách thiền tập. Mỗi ngày chỉ cần thiền vài phút cũng có thể thay đổi cuộc đời chúng ta. Sự an bình trong nội tâm sẽ đưa đến sự an bình, an lạc bên ngoài. Trả ai cái kiếp luân hồi, về nơi cố quận mà ngồi thông dong.
Trả luôn mấy bận lưng còng, gá thân rồi tự đèo bồng nghiệp duyên. Trả bao tâm thức đảo điên, theo con sóng biển tan miền đại dương. Trả tình mấy bận tơ vương, dùng dằn lũy kiếp mù sương gập ghềnh. Liêu xiêu bóng trúc qua thềm, song thời gian vẫn bồng bềnh lặng trôi. Còn gì sót lại trong tôi, thả theo mây trắng bên trời loãng tan. Trả ai cơn mộng trần gian, nghìn năm mở mắt mơ màng lối xưa. Bàn chân nhịp điệu mơ hồ, giữa thiên thu lại đứng chờ thiên thu. Trả trời đất thuở âm u, trả luôn nhịp vọng lời ru mẹ hiền. Tấm thân sinh tử ưu phiền, kiếp tầm mấy độ an khiên tự ràng. Trả rừng thu ngọn lá vàng, trả thơ cho bút, trả đàn cho dây. Tôi về mặt mũi xưa nay, vạn duyên hoàn lại, chốn này vạn duyên. Đã bao giờ bạn cảm thấy chán nản và tuyệt vọng khi phải liên tục chứng kiến những chuyện tiêu cực xung quanh mình? Có phải khi đó bạn chỉ muốn thu mình lại một góc, không dám mở cửa trái tim để trao đi cũng như đón nhận tình cảm của người khác, vì sợ mình sẽ bị tổn thương? Nhưng cũng đã bao giờ bạn thầm mỉm cười khi trông thấy một cử chỉ tử tế nhỏ bé, chẳng hạn như một cô gái dẫn cụ già qua đường, hay ai đó trao cho bạn một lời động viên chân thành khi bạn cần nhất, cũng như một ánh nến nhỏ có thể thắp sáng cả đêm đen. Một hành động tử tế đủ sức đẩy lùi bóng tối tiêu cực bao quanh cuộc sống của chúng ta. Tất cả những gì chúng ta thật sự cần là chung tay làm điều tử tế vì một thế giới tốt đẹp hơn. Cuộc đời giống như hành trình trên một chuyến tàu. Khi mới chào đời, ta bước lên tàu và gặp mẹ cha, và chúng ta tin rằng mẹ cha sẽ luôn đi bên cạnh. Nhưng rồi ở một nhà ga nào đó, mẹ cha bước xuống và để ta đi một mình. Thời gian trôi qua, những người khác sẽ bước lên tàu đi cùng ta, anh chị em ta, bạn bè ta và cả một nửa của ta. Nhiều người sẽ xuống tàu và để lại chỗ trống vĩnh viễn, để mỗi lần nghĩ tới, lòng ta man mác. Chuyến tàu cuộc đời đầy hỉ nộ ái ố, chào đón, chia tay và vĩnh biệt. Ta không biết mình sẽ bước xuống nhà ga nào. Vậy nên ta phải sống tốt nhất, trọn vẹn nhất, yêu thương, tha thứ, dâng tặng điều tốt nhất trong ta. Bởi khi đến lúc ta phải bước xuống tàu và để lại chỗ trống vĩnh viễn kia, ta nên để lại những kỷ niệm đẹp nhất cho những người sẽ tiếp tục chuyến tàu cuộc đời. Cuộc sống là một hành trình dài với vô số biến cố và thử thách đòi hỏi chúng ta phải vượt qua. Nhưng cuộc sống không phải là cái bẫy để chờ chúng ta sa vào rồi phán xét, mà những biến cố thử thách kia sẽ giúp chúng ta trưởng thành hơn bằng những bài học sâu sắc đằng sau nó. Vậy chúng ta học được gì từ cuộc sống? Có lẽ là rất nhiều, nhưng có những bài học mà chúng ta sẽ không thể nào bỏ qua. Ví dụ như bài học về lòng biết ơn. Mỗi ngày bạn nói và nghe bao nhiêu lần câu nói cảm ơn? Khi nói lời cảm ơn, bạn có nói ra bằng cả con tim mình. Chắc chắn bạn đã nhiều lần tận hưởng niềm vui nhìn thấy ánh mắt tươi vui của ai đó khi bạn tặng cho họ một món quà, hay giúp đỡ họ một việc, hay khi gặp khó khăn bạn chìa tay ra có người giúp đỡ. Biết ơn không chỉ là nói lời cảm ơn đối với một ai khác, mà còn là thừa nhận sự giúp đỡ, quan tâm của họ đối với mình, để từ đó đưa trái tim mỗi con người đến gần nhau hơn. Lòng biết ơn đúng nghĩa sẽ là sức mạnh để biến cuộc sống của chúng ta trở nên tốt đẹp hơn. Một chút của những bước chân, cố hương ngàn dặm cũng gần một khi. Một vài đá sỏi li ti, hẹn nhau thành núi tu di có ngày. Một chút tình thương mở bày, người vui mình cũng đong đầy niềm vui. Một chút nhường nhịn bước lui, nghe hồn thanh thản biển trời bao la. Một chút tha thứ bỏ qua, ngày mai vẫn đậm
chung trà đệ huynh. Một chút cử chỉ chân tình, khổ đau gửi lại ánh nhìn tạ ơn. Một chút xoa dịu nỗi buồn, khô khan dòng lệ tuổi hờn bấy lâu. Một chút lời hỏi han nhau, lòng biên giới bỗng nhịp cầu bắc sang. Một chút thôi, giọt nắng vàng cũng làm ấm buổi đông sang lạnh lùng. Một chút nến giữa gian phòng, bóng đêm muôn thuở bàng hoàng lặng thinh. Một chút tiếng kệ lời kinh, chiều kia rơi vỡ tâm tình u mê. Một chút gieo hạt bồ đề, vị lai hoa giác xum xuê đầy cành. Một chút là ý niệm lành, đâu ngờ giọt nước viên thành cơn mưa. Một chút ni chớ hững hờ, đời nghe an lạc từng giờ gọi tên. Một chút này chẳng bỏ quên, con đường hạnh phúc bước thênh thang hoài. Trong cuộc sống, ai cũng cần sự quan tâm, yêu thương và sẻ chia. Quan tâm tới một người không đơn giản chỉ là việc xem người ấy sống thế nào, cuộc sống có đầy đủ hay không. Điều quan trọng nhất chính là sự yêu thương xuất phát từ trái tim, là biết cách khơi dậy lòng tin cho người khác. Nên nhớ rằng đôi khi những lời nói vô cùng bình dị, giản đơn là dễ xóa nhòa đi những vết thương trong trái tim con người. Quan tâm tới người khác chính là cách làm cho tâm hồn bạn giàu có thêm. Ai cũng cần được quan tâm và sẻ chia. Vì vậy, đừng bao giờ từ chối quan tâm nếu như người khác cần đến bạn, hoặc bạn cần đến người khác. Trong cuộc sống, chúng ta không sống một mình, và không phải việc gì cũng có thể tự mình vượt qua, mà chúng ta cần sự giúp đỡ của mọi người. Cũng như vậy, mọi người cần sự giúp đỡ của ta. Ví dụ như, nếu một ai đó gặp khó khăn khi đang khởi động xe, một người lớn tuổi đang chật vật mang vác đồ đạc, hay một thai phụ đang tìm kiếm chỗ ngồi trên xe buýt. Khi gặp những trường hợp như thế, bạn có thể chìa tay ra và làm những gì bạn nên làm, phải không? Chưa đi thì chẳng có về, chưa đến thì cũng chẳng hề ở đây. Chưa vui vì cuộc sum vầy, thì đâu buồn sẽ một ngày chia xa. Chưa lại thì đâu có qua, chưa bình minh chẳng bóng tà huy phai. Chưa thức đâu biết đêm dài, chưa chờ đâu thấy tháng ngày lê thê. Chưa yêu ai biết não nề, lạy dài ba chữ ê chề nhân sinh. Chưa cô độc kiếp một mình, thì đâu đoái những tâm tình tái tê. Chưa lạnh lẽo lúc đông về, nào thương cơ nhỡ bên hè phố đêm. Chưa một lần biết lặng im, sao ta nghe được nhịp tim mọi người. Chưa hề khóc, chẳng biết cười, chưa cho sao tận lòng ngời nỗi vui. Chưa nhìn xuống để ngậm ngùi, thì chưa biết tạ ơn đời một phen. Chưa tha thứ được nhỏ nhen, làm răng xóa bỏ thói quen giận hờn. Chưa hay kiếp sống chập chờn, nhọc nhằn thương ghét, thua hơn còn dài. Chưa lần đến trước Phật đài, rầu rầu sáo nẻo, gọi hoài chạy quanh. Chưa lặng thầm ngắm mộ xanh, bồn ba tất bật để thành hư vô. Và chưa biết tiếng Nam Mô, tình trần chưa cạn, chưa khô nặng nề. Chưa đi thì chẳng có về, chưa sinh thì tử chẳng hề gọi tên. Sau mưa, trời vẫn nắng lên, cửa vô sinh vẫn rộng thênh đợi người. Thiên thu có dáng Phật cười, còn ta thấp thoáng bên đời này thôi. Kẻ khờ dại tìm kiếm hạnh phúc tận nơi xa xôi, người khôn ngoan gieo trồng hạnh phúc ngay dưới chân mình. Hoặc chắc là bạn cũng hẳn đã nghe một câu thành ngữ khuyết danh như thế này: hãy lắng nghe từng nhịp thở của cuộc sống xung quanh mình, để tận hưởng những điều ngọt ngào nhất mà cuộc sống ban tặng. Một chàng trai quyết định hiện thực hóa giấc mơ của mình, nhưng anh ta không đủ mạnh mẽ để thực hiện điều đó.
Anh ta đến bên mẹ. Mẹ ơi, giúp con với. Con trai, mẹ sẵn sàng giúp con, nhưng mẹ không có điều đó. Mọi thứ mẹ có, mẹ đã trao cho con rồi. Chàng trai đến gặp một nhà thông thái. Thưa ngài, hãy chỉ tôi ở đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh. Người ta bảo trên ngọn Everest ấy, ta đã tới và không tìm thấy gì ngoài những cơn gió tuyết lạnh. Và khi ta trở về, thời gian đã mất thì không lấy lại được. Chàng trai đi hỏi một ẩn sĩ. Thưa ngài, ngài hãy chỉ cho tôi nơi đâu tôi có thể tìm ra sức mạnh để biến giấc mơ của mình thành hiện thực. Ở trong lời nguyện cầu của con trai à. Và nếu giấc mơ của con không có thật, thì tự khắc con sẽ hiểu ra và tìm thấy sự bình yên trong lời nguyện cầu. Chàng trai đi hỏi rất nhiều người nữa, nhưng kết quả của hành trình đi tìm sức mạnh vẫn chỉ là sự hoang mang. Tại sao cháu có vẻ lo lắng vậy? Một ông lão đi ngang qua hỏi chàng trai. Dạ, cháu có một giấc mơ ông ạ. Nhưng cháu không biết lấy đâu ra sức mạnh để thực hiện giấc mơ ấy. Cháu đã hỏi khắp nơi, từ đỉnh Everest cho tới địa ngục, nhưng không ai có thể giúp cháu. Không ai hả? Ông lão nháy mắt. Vậy cháu đã hỏi bản thân mình chưa? Nếu có lúc bạn thấy lòng trống trải, nên hiểu rằng đó là lẽ tự nhiên. Tay chân còn có khi sao thừa thải, vũ trụ còn bao khoảng trống vô biên. Nếu có khi thấy lòng buồn xa vắng, lệ u hoài sau một cuộc chia phôi, hãy vui lên, vì sau đó cuộc đời sẽ lật sách sang trang hồn giấy mới. Nếu bạn cứ quay cuồng, quen sống vội, theo dòng đời hối hả bước chông chênh, sẽ yêu sao sáng chủ nhật trong lành, mở khung cửa ngắm bình minh tỏa nắng. Khi bản chất dòng đời không phẳng lặng, thì bao điều cay đắng hãy cho qua, và nhận ra hiện tại chính là món quà. Ngồi thanh thản hiên nhà, nghe chim hót. Và rõ ràng chúng ta biết, chữ present trong tiếng Anh vừa có nghĩa là hiện tại, vừa có nghĩa là món quà. Thời gian của bạn có hạn, vì vậy đừng lãng phí để sống cuộc đời của người khác. Đừng bị mắc bẫy bởi giáo điều, đó là sống theo suy nghĩ của người khác. Đừng để ý kiến ồn ào của người khác lấn át tiếng nói nội tâm của bạn. Và quan trọng nhất, có can đảm để nghe theo trái tim và trực giác của bạn. Bằng cách nào đó, trái tim và trực giác biết bạn thực sự muốn gì. Những thứ khác chỉ là thứ yếu. Cho dù bạn là ai, hãy là một người tử tế. Một số người theo đuổi hạnh phúc, trong khi số khác tự tay tạo dựng hạnh phúc của chính mình. Tôi vừa tốt nghiệp cao đẳng và đang trong quá trình tìm việc. Mặc dù đã gửi hồ sơ xin việc đến rất nhiều nơi, nhưng tôi vẫn chưa nhận được phản hồi như mong muốn. Công ty nào cũng đòi hỏi ứng viên phải có kinh nghiệm, nhưng sinh viên mới ra trường như tôi thì lấy đâu ra kinh nghiệm. Vì vậy, khi một cửa hàng dịch vụ gọi đến mời tôi nhận việc, tôi lập tức nhận lời. Trên đường đi làm mỗi sáng, tôi thường đi ngang qua vườn hoa của thành phố để ngắm nhìn những bông hoa còn ướt sương đêm. Một sáng nọ, tôi nảy ra ý định mua một bó hoa để tặng người đầu tiên mà tôi gặp khi bước vào cửa hàng mình làm việc. Tôi ghé vào một tiệm hoa, rồi tự tay chọn hoa và giấy gói. Tôi cầm bó hoa xinh xắn được gói khéo léo và rời tiệm với cảm giác hồi hộp thú vị. Tôi không biết người đó là ai, nhưng tôi chắc rằng mình sẽ mang đến niềm vui bất ngờ cho họ. Rồi tôi hình dung nét mặt rạng rỡ của người đó khi nhận được bó hoa xinh tươi này, cùng lời chúc ngày mới tốt lành. Chỉ nghĩ đến đó thôi là lòng tôi đã tràn ngập niềm vui rồi. Và dường như buổi sáng hôm ấy cũng đẹp hơn mọi ngày. Vừa bước vào chỗ làm, tôi gặp cô Kate, nhân viên lớn tuổi nhất công ty, đang đứng sắp xếp những món hàng treo trên quầy cho ngay ngắn. Cô có mái tóc bạch kim và gương mặt rất phúc hậu, và cô đã gắn bó với cửa hàng được 10 năm. Tôi trao cho cô bó hoa và mỉm cười nói: "Cháu tặng cô và chúc cô có một ngày vui vẻ." "Ôi, cảm ơn cháu nhiều lắm."
Cô đáp lại với gương mặt rạng ngời niềm vui. Hôm nay là kỷ niệm 30 năm ngày cưới của vợ chồng cô. Chú ấy đã qua đời cách đây 2 năm. Hồi còn sống, chú có thói quen mua hoa để tặng cô mừng kỷ niệm ngày cưới. Quả là một sự tình cờ thú vị. Tôi tự nhủ thầm và nhận ra ý nghĩa của việc mình vừa làm. Đôi khi, một hành động tử tế nhỏ bé có thể mang đến cho trái tim người khác niềm vui kỳ diệu đến mức chính bản thân ta cũng không ngờ tới. Thì thôi, nắng đã bỏ ngày, buồn chi em để hao gầy tháng năm. Thì thôi, chừ đã xa xăm, trách chi tình đã đang tâm phụ người. Không duyên không nợ trong đời, bước qua dòng lệ, lên đồi rong chơi. Dẫu buồn, mưa vẫn cứ rơi, hồn vô ưu giữa môi cười nắng lên. Thì thôi, chuyện cũ nên quên, đa mang đời chỉ riêng em giọt sầu. Thì thôi, chớ lo cưỡng cầu, thăng trầm tan hợp, vốn màu hư hao. Dòng đời một giấc chim bao, trăm năm ngó lại, một màu khói sương. Yêu người, yêu phụ phàng luôn, lây ta tỉnh mộng, vô thường đổi thay. Thì thôi, gạt những đắng cay, kiếp xưa tu vùng, chưa đầy thiện duyên. Đâu ai mãi trách con thuyền, bỏ mình sang bến truân chuyên một đời. Biết chăng đây cõi luân hồi, hết vui rồi khổ, khổ rồi lại vui. Lòng vòng quanh quẩn tới lui, tình chưa mỏi mệt, ngược xuôi đường trần. Thì thôi chớ có ngại ngần, ngồi yên tĩnh lặng một lần nghe chuông. Tiếng này bỏ, giọt này buông, trời quang mây tạnh, tâm hồn nhẹ tên. Thế gian vạn sự chẳng bền, đời trăm nỗi khổ do mềm yếu thôi. Thôi thì về với đơn côi, nhìn sen tâm nở, bên trời ngát hương. Mừng cho ai biết chữ buông, nẻo về hạnh phúc con đường tại tâm. Có lẽ đã tới lúc để bạn đứng dậy và bước tới. Nỗi đau chỉ có thể tồn tại khi thiếu vắng sự chấp nhận và tha thứ. Quá khứ có thể chỉ lối cho bạn, nhưng đừng để nó dẫn dắt bạn. Hãy bước từ từ, đón nhận định mệnh, sống tốt cho hiện tại và ngày hôm nay, trước khi mong chờ một ngày mai tốt hơn đầy hứa hẹn. Chúng ta thường bị thất vọng bởi những người đáng tin cậy nhất, và thường được yêu thương bởi những người không ngờ nhất. Một số người làm ta khóc vì những chuyện ta không làm, trong khi người khác lại bỏ qua lỗi lầm của ta và chỉ nhìn thấy nụ cười của ta. Một số người bỏ ta khi ta cần họ nhất, trong khi số khác thì ở lại, thậm chí khi ta bảo họ đi đi. Cuộc đời này đủ dạng đủ người. Chúng ta chỉ cần biết bàn tay nào để bắt và bàn tay nào để nắm. Đời là thế, học cách nắm giữ và học cách buông bỏ. Đôi khi lời nói không đủ làm ai đó hiểu rằng bạn rất quan tâm tới họ. Đôi khi cần một nỗ lực nho nhỏ để họ hiểu rằng họ thật sự cần được yêu thương. Kể từ hôm nay, khi chúng ta nhìn lại quá khứ, chúng ta sẽ mỉm cười và tự nhủ lòng: tôi không nghĩ là mình có thể làm điều đó, nhưng tôi đã làm được. Tôi bỏ lại tất cả những ai cố làm cho tôi thất vọng. Hãy luôn luôn nhớ rằng chúng ta ai cũng có ý kiến và niềm tin của riêng mình. Chúng ta có cách ứng biến khác nhau với khó khăn cũng như niềm vui trong cuộc sống. Để duy trì những khác biệt của mình mà không gây tổn thương cho người khác chính là biết sống. Ai ơi, mở cánh cửa lòng để cho trời đất mênh mông hiện vào. Đón bình minh rất ngọt ngào, an lành trên mỗi tế bào thân tâm. Có 3 anh công nhân đang làm việc ở công trường xây dựng một tòa nhà, thì có một người đến đứng xem. Anh công nhân thứ nhất quần áo lấm lem, người ngợm mồ hôi nhễ nhại, mặt mày không được vui vẻ. Người đang đứng xem ấy hỏi: anh đang làm gì thế? Anh công nhân ấy đáp: tôi đang xếp gạch. Anh công nhân thứ hai cũng thế. Người ấy lại hỏi: anh đang làm gì thế? Anh công nhân này đáp: tôi đang kiếm cơm,
$20 một ngày. Anh công nhân thứ ba quần áo cũng lấm lem, người ngợm cũng mồ hôi nhễ nhại, nhưng mặt mày rạng rỡ, phấn khởi. Anh ta cũng chăm chỉ làm việc như hai anh kia, nhưng với anh, công việc xem ra không quá nặng nề và áp lực như đối với hai anh kia. Người ấy lại hỏi anh công nhân thứ ba: "Anh đang làm gì thế?" Anh này đáp: Tôi đang xây một ngôi thánh đường." Vậy bài học ở đây là gì? Hãy nhìn công việc từ góc độ của mục đích, chứ không phải là những hoạt động chúng ta đang làm. Với bất kể những gì bạn có thể làm được hoặc mơ ước làm được, bạn hãy khởi sự đi. Tài năng, sức mạnh và phép màu luôn đứng về phía những ai dám nghĩ, dám làm. Hư. Cái tôi thường thấy tổn thương khi đời chê bai xúc phạm. Mặc kệ, cứ để nó buồn, đừng trốn chạy, đừng đeo bám. Những khi được người tán thán, cái tôi sung sướng ngẩng đầu, biết vui nào rồi cũng cạn, bao làn sóng cả chìm sâu. Tổn thương hay niềm hạnh phúc, từng đợt sóng vùng biển dâu, đến đi giữa miền tâm thức, rồi mây theo nước qua cầu. Hãy trả sóng về cho biển, trả buồn lại bởi niềm vui, lặng ngắm dòng sông tĩnh tại, mặc tình hoa rác nổi trôi. Đâu có cái tôi giải thoát chính lìa cái tôi. Nhìn sâu vào lòng sinh diệt, gặp lại bình yên muôn đời. Ngày nọ trong một công viên, một người phụ nữ ngồi cạnh một người đàn ông trên chiếc ghế đá gần sân chơi. Con trai tôi kia kìa, cô nói và chỉ tay về phía một cậu bé mặc áo len đỏ đang chơi cầu tuột. Trông cháu dễ thương nhỉ? Người đàn ông đáp lời. Còn kia là con gái tôi đang đạp xe, mặc áo đầm trắng. Ông nhìn đồng hồ rồi gọi con gái. Này con, chúng ta về được chưa? 5 phút nữa thôi, được không cha? 5 phút nữa thôi nha. Con bé nài nỉ. Người cha gật đầu và con bé tiếp tục đạp xe với vẻ toại nguyện. Nhiều phút trôi qua, người cha sốt ruột đứng lên gọi con gái lần nữa. Đi được chưa con? Con bé lại nài nỉ. 5 phút nữa thôi, cha nhé. Chỉ 5 phút nữa thôi nha. Người cha mỉm cười gật đầu đồng ý. Này anh thật là một người cha kiên nhẫn. Người phụ nữ khen. Người đàn ông mỉm cười kể. Anh trai của nó bị một người say rượu tông xe mất năm ngoái, khi nó đang đạp xe gần đây. Tôi chưa bao giờ dành nhiều thời gian cho thằng bé, và bây giờ tôi ước có thể đổi bất cứ thứ gì chỉ để lấy 5 phút với con trai. Tôi sẽ không bao giờ lặp lại lỗi lầm này với con gái. Con bé nghĩ nó sẽ chơi thêm được 5 phút. Sự thật là tôi có thêm được 5 phút để nhìn cháu chơi đùa. Bài học ở đây là gì? Trong cuộc sống nên chọn ra những điều ưu tiên, và gia đình chính là ưu tiên trước nhất. Vì vậy, hãy dành tất cả thời gian bạn có thể cho những người thân yêu. Nhà văn Dodinsky đã từng nói rằng nỗi đau chỉ có thể tồn tại khi nó thiếu vắng sự chấp nhận và tha thứ. Quá khứ có thể chỉ lối cho bạn, nhưng đừng để nó dẫn dắt bạn. Tại một vùng nông thôn xưa ở nước Mỹ, có hai anh em nhà kia vì quá đói kém bần cùng đã rủ nhau đi ăn cắp cừu của nông dân trong vùng. Không may, hai anh em bị bắt. Dân trong làng đưa ra một hình phạt là khắc lên trán kẻ tội đồ 2 mẫu tự ST, có nghĩa là quân trộm cắp, viết tắt từ chữ Stealer. Người anh trai cảm thấy vô cùng xấu hổ nhục nhã, không thể nào gặp ai với cái bản án in rành rành trên mặt. Không chịu nổi nỗi nhục đó, người anh bỏ sang một vùng khác sinh sống. Không bao giờ anh muốn trở lại, hòng chôn chặt quá khứ. Dù vậy, nỗi nhục vẫn luôn ám ảnh, và anh chẳng bao giờ quên được mỗi khi ai đó hỏi anh về ý nghĩa 2 chữ ST kỳ lạ trên trán. Người em sau cú sốc đó, mặc dù cũng rất tuyệt vọng, nhưng cậu chọn tiếp tục ở lại làng của mình. Cậu tự nhủ,
Dù sao thì mình đi đâu với cái chữ trên trán này cũng vậy thôi. Dù không ai biết thì mình vẫn không thể nào quên được. Chi bằng sửa lại sai lầm của quá khứ. Nghĩ vậy, cậu bắt đầu cuộc đời với bản án trên trán. Nhưng cậu luôn nghĩ đến nó với tâm niệm mình sẽ sống tốt để chuộc lại tội lỗi. Cậu làm việc chăm chỉ tập trung vào hiện tại và sẵn lòng giúp đỡ mọi người với tất cả những gì cậu có thể. Chẳng mấy chốc, cậu đã xây dựng cho mình một sự nghiệp vững vàng. Nhưng hơn cả, mọi người đều vô cùng yêu quý cậu. Ai nấy đều kể về cậu như một người lương thiện, nhân hậu, tử tế. Tuy nhiên, dẫu thời gian có trôi qua, hai ký tự ST vẫn còn in dấu trên trán cậu. Ngày kia, có một thương nhân đến làng tính chuyện bán buôn. Người trong làng giới thiệu thương nhân kia đến gặp cậu. Sau khi làm việc thương thảo, thương nhân rất hài lòng về sự đàng hoàng tử tế toát ra từ phong thái cậu làm việc, cũng như suy nghĩ, lời nói hết sức chân thành, đáng tin cậy. Thương nhân tò mò không hiểu về vết xăm trên trán cậu. Ông lờ mờ cảm thấy có gì đó thật bí ẩn, nên đợi cậu quay về, thương nhân hỏi một cụ già trong làng về ý nghĩa hai ký tự trên trán cậu. Cụ già suy nghĩ một lúc rồi trả lời: Tôi không biết rõ lai lịch của hai chữ viết tắt ấy, nhưng cứ nhìn vào cuộc sống của anh ta, tôi đoán hai chữ đó có thể là thánh nhân, saint. Người phương Tây có câu: Every saint has a past, every sinner has a future, để nói rằng mỗi thánh nhân đều có một quá khứ, mỗi kẻ tội đồ đều có một tương lai. Ai cũng có lỗi lầm, nhưng dằn vặt về nó chỉ khiến ta mãi ở lại trong quá khứ. Cuộc đời là một cuốn tiểu thuyết, ta không thể biết chương mới có nội dung gì nếu không chịu lật sang trang. Đừng dằn vặt về những gì đã qua, vì nó không thể nào thay đổi được nữa. Nhưng kẻ tội đồ nào cũng có thể trở thành thánh nhân nếu như biết phản bổn quy chân, không ngừng tu dưỡng bản thân mình để trở nên tốt đẹp, cao cả hơn. Bạn không thể thay đổi quá khứ, nhưng bạn có thể kiến tạo tương lai. Sống khác đi những gì đã sai lầm là cách duy nhất để bạn thấy thanh thản trong hiện tại. Dodinsky đã từng nói, nỗi đau chỉ có thể tồn tại khi nó thiếu vắng sự chấp nhận và tha thứ. Quá khứ có thể chỉ lối cho bạn, nhưng đừng để nó dẫn dắt bạn. Học cách tha thứ cho chính mình và cho người khác, bởi vì ai cũng cần có cơ hội để trở nên tốt đẹp hơn chính mình của ngày hôm qua.